Hôm nay ông Bảy sẽ lấy ra một cái cuốn sách kỷ niệm. Kỷ niệm bao nhiêu năm ông Bảy? Lâu rồi. Lâu rồi hả? Là mà nhà thơ không viết chữ. Dạ. Tao lấy hiệu nhà thơ không viết chữ. Dạ. Bị mình không viết chữ mình nói cho cô bác người ta thương. Dạ. Chứ mà không viết chữ rồi nói là học này kia học. Ông Bảy không phải là nhà thơ hay gì hết. Ông Bảy biết chữ, rồi ông Bảy biết viết, rồi ông Bảy tự sáng tác ra thôi. Chứ ông Bảy không có phải là nhà thơ hay gì hết nha. Rồi đó, bây giờ em cho ông Bảy vô lấy một cuốn vở ra, rồi ông đọc cho cả nhà nghe. Đây là những bài thơ của ông Bảy tự sáng tác. Đợt trước ông Bảy buồn quá cả nhà, ông Bảy có một cuốn vở, ông Bảy viết rất là nhiều bài thơ luôn. Bây giờ em mời cả nhà cùng chiêm ngưỡng những bài thơ của ông Bảy nha. Đưa bắt điện đó. Đâu ông Bảy? Nó nạp điện đó. Nó nạp điện đó hả? Giờ đêm ông Bảy ngủ, ông Bảy có bấm cho nó quay không? Ủa quay chứ, nhờ nó bấm quay nha, đừng có bấm đứng nha. Hả? Mấy cô chú dặn là ông Bảy bấm cây vẹt cho nó quay lên, đừng để cho đứng nha. Dạ. Cũng nhờ nó mà nực nội rồi. Đây là cuốn bài thơ của ông Bảy đây cả nhà. Nhà thơ không biết chữ nha. Nhà thơ không biết chữ. Nhà thơ không biết chữ. Viết chữ giống như mình nói viết chữ người ta còn cười thêm. Dạ. Mình không biết, mình nói không biết nha. Đây cả nhà, những bài thơ ông Bảy sáng tác. Ông Bảy một cuốn này ông Bảy viết trong bao lâu nè ông Bảy? Trời ơi lâu lắm, cũng 1-2 năm rồi đó. Mỗi ngày là ông Bảy sáng tác ra một bài hay là sao? Hay là một tháng ông Bảy mới ra một lần? Đâu có nhiều lúc cả tháng mới ra bài thơ. Cả tháng mới ra bài thơ. Mất đi bằng. Dạ. Cái này là thơ ông Bảy tự suy nghĩ ra, ông Bảy tự viết nha cả nhà. Chứ ông Bảy không có. Thơ cũng như mình nói chuyện chứ có gì đâu. Dạ. Còn như mình làm như nhà thơ của mấy ông kia mình làm không được. Đá qua đá lợi đó. Dạ. Đá qua đá lợi đọc thơ của mấy ổng phải còn dịch nghĩa mới hiểu. Dạ. Còn này thơ tao thơ là ông Bảy như, tự như nói chuyện vậy. Dạ, tự ông Bảy tự viết ra, tự suy nghĩ tự viết ra thôi. Dạ, với lại cũng có một chút gì đó lưu luyến của ông Bảy đúng không? Ông Bảy viết ra theo cái cảm nghĩ của ông Bảy rồi theo cảm xúc. Dạ. Rồi bây giờ ông Bảy muốn tặng cho cả nhà nghe cái bài nào đâu? Cái bài nào? Cái bài tên gì ông Bảy? Xuân đã về hình công chữ ếch, mai đã nở giao thừa đã đến. Đặt bút lên trên tờ giấy trắng, tôi ngồi đây viết lá thơ xuân. Chúc cô bác giàu sang hạnh phúc trên khắp miền đất nước Việt Nam. Hưởng mùa xuân đã tàn khói súng, 50 vòng trái đất đã quay. Cờ sao vàng bay giữa trời cao, nay áo quần đủ kiểu vai vai. Còn thần tôi đi lượm trái mũ, nằm trên đá nhớ về quá khứ. Cũng vui xuân hát bản cô đơn, tôi có xa Cà Ná biển mặn. Vẫn cảm ơn cô bác cho tôi, từ bao gạo cho đến áo quần. Cảm ơn nhiều, chấm dứt lời thơ. Là cái này ông Bảy ông Bảy tới đây ông Bảy biết ở đây là ở Cà Ná luôn á hả? Lúc trước á là ông Bảy biết ở đây là Cà Ná luôn. Rồi ông Bảy vẫn ghi ở trong đây có đoạn Cà Ná luôn cả nhà. Trong bài thơ ông Bảy ghi cũng có đoạn Cà Ná luôn. Cái bài thơ là bài thơ tên gì quên rồi ta? Chúc xuân. Chúc xuân. Chúc xuân nhằm ngày Tết luôn. Dạ, ông Bảy viết về ngày Tết là nhớ về quê hương. Nhằm đúng ngày Tết luôn. Là ông Bảy viết trong ngày Tết luôn á hả? Trong ngày Tết luôn. Là bữa mà cách đây bài thơ này 2 năm rồi. Dạ. Là cái Tết đó là ông Bảy không có được về quê. Là ông Bảy viết lại cái đoạn này, lưu lại làm kỷ niệm. Cả nhà, có nghĩa ông Bảy là xuân đã quê. Xuân đã quê, hiện tại ông Bảy là không có về quê. Ông Bảy ở tại đây là Cà Ná. Hay ông Bảy hay á. Là còn bài nào nữa ông Bảy? Còn bài nào nữa không? Đâu còn bài nào nữa, mở cho ông Bảy đọc cho cả nhà nghe. Cần Thơ xẻo lá. Đâu. Cần Thơ xẻo lá hả? Là hôm nãy là Tết đã quê. Bây giờ là Cần Thơ xẻo lá. Rồi bây giờ bắt đầu mời ông Bảy đọc cho cả nhà nghe nha. Xẻo lá quê ba, bùng binh quê má, ba má thương nhau, sanh con ra đời,
giữa thời giặt tay, má cắt lá môn đi bán mua gạo, nuôi con lớn lên. Ba má qua đời, con đi bơ vơ để tìm đời sống. Hôm nay ngày Tết, nhớ ba, nhớ má, đêm nay giao thừa, con khóc suốt đêm. Bài thơ này cũng trong lúc Tết. Cũng trong lúc Tết luôn, bạn viết trong lúc Tết luôn. Xẻo lá là quê ba tao, còn mà Bùng Binh thì quê ngoại tao. Ủa ông Bảy với này ông Bảy vẫn còn nhớ luôn hả? Không có, mình tự đặt chứ có nhớ gì đâu. Ý là ông Bảy tự đặt nhưng mà ông Bảy vẫn nhớ đặt, vẫn nhớ quê á. Quê của mình đó, nhớ chứ. Đâu con quay thử em Bảy. Cái bài trong Xẻo lá quê ba, Bùng Binh quê má. Là Xẻo lá là quê của ba tao, ba của ông Bảy. Rồi Bùng Binh là quê của mẹ. Quê của má tao. Ba má thương nhau. Ba má thương nhau cái gì ông Bảy? Sanh con ra đời, giữa thời giặt tay, má cắt lá môn. Má cắt lá môn, má tao đi cắt lá môn đó. Là ngày xưa là bác đi cắt lá môn phải không Bảy? Bác đi cắt lá môn. Bán cho người ta, hồi đó không có bọc ni lông. Hồi đó lá môn, lá sen rồi người ta gói cá lại đó. Chứ hồi đó không có bọc ni lông như bây giờ. Má cắt lá môn, đi bán mua gạo, nuôi con lớn lên. Nuôi con lớn lên, ba má qua đời, con đi bao giờ? Có nghĩa là ông bà của ông Bảy đã qua đời rồi, bây giờ ông Bảy đi bao giờ? Đi bao vơ để tìm đời sống. Hôm nay ngày Tết, nhớ ba, nhớ má, đêm nay giao thừa, con khóc suốt đêm. Cũng tao viết bài thơ này cũng đúng vào Tết. Dạ. Ủa cho con hỏi này nha, khi mà ông Bảy ngồi viết cái bài thơ này ông Bảy có buồn có khóc không? Cũng bùi ngùi chứ, bùi ngùi lắm. Buồn hả? Bùi ngùi. Có lúc nào ông Bảy khóc không? Khóc. Có khóc luôn hả? Bùi ngùi. Dạ. Nhớ ba tao, nhớ chứ. Đó má tao cực khổ, đi cắt lá môn, bán cho người ta gói cá, gói đồ đó. Dạ. Hồi đó không có bao nhiêu bịch ni lông. Dạ. Hồi tay còn tay đó, cắt lá môn, bán cho mấy người ta mua đặng người ta gói cá đó. Dạ. Này kia đó, gói cá cho người ta lợi mua đó, chứ hồi đó đâu có bọc ni lông mà mua cá rồi bỏ vô bọc ni lông. Mỗi bài thơ con Bảy đều nói ra một ý nghĩa. Nhưng mà cái này là thơ ông Bảy sẽ tự sáng tác thôi nha cả nhà. Nên cả nhà nghe trong một cách tiêu cực nha, tại vì ông Bảy không phải là nhà thơ. Bây giờ tao đọc lại. Dạ. Đọc lại nghe cho rõ nha. Dạ. Nghe cho rõ rồi con bình luận có ý nghĩa không? Dạ. Xẻo lá quê ba, Bùng Binh quê má, ba má thương con, thương nhau, ba má thương nhau, sanh con ra đời, giữa thời giặt tay, má cắt lá môn, đi bán mua gạo, nuôi con lớn lên, ba má qua đời, con đi bơ vơ để tìm đời sống. Hôm nay ngày Tết, nhớ ba, nhớ má, đêm nay giao thừa, con khóc suốt đêm. Dạ, đó cả nhà nghe qua cái bài này cả nhà có hiểu được cái ý nghĩa của ông Bảy không? Thì như hôm nãy giờ em Viên cũng nói á, ông Bảy có bài nào hay nữa không? Này Tết con chưa về. Đây nè. Bài nào ông Bảy? Tết con chưa về. Là bây giờ ông Bảy đọc bài này đúng không? Mày nghe cho rõ rồi mày bình luận cho tao. Dạ con nghe con rõ, con hiểu mà. Trồng bần có trái nhiều năm, con đi lâu lắm sao không thấy về. Mắt mờ chống gậy nhớ con, nấu nồi bánh tét đêm khuya má buồn. Con đi còn nhỏ còn khờ, em con nó nhớ nhắc hoài tên con. Xã Phú Thứ vẫn ổng con đi, xóm làng cô bác nhắc con rất nhiều. Chúc con vạn sự bình yên, được nhiều may mắn khi con trở về. Giờ đây gà gái tàn canh, 30 Tết đến má nhớ con rất nhiều. Tao còn sống, nhưng mà tao cũng có lúc gia đình còn khổ quá đó, rồi tao bỏ đi là cho bớt miệng ăn
cho gia đình đó. Là xã Phú Thứ. Xã Phú Thứ Là nơi ông Bảy hả? Ở xã quê má tao ở xã Phú Tứ, ấp Phú Hưng. Ủa, trồng bằng là cái gì ông Bảy? Cây bần đó. Má tao hồi đó trồng cây bần ở cặp mé sông đó. Trồng cây băng hả? Có trái nhiều năm. Có bán được không Bảy? Cái trái đó có bán được không? Hồi đó cái trái đó nấu canh chua đồ với cá ăn đã lắm chứ. Dĩa hả? Trồng bằng có trái nhiều năm, con đi lâu lắm sao không thấy về. Là cái đợt thời trước là ông bà còn sống á, thì ông Bảy có còn ở đó không? Còn. Rồi tao thấy gia đình khổ quá rồi ông Bảy đi. Rồi tao bỏ tao đi, rồi chừng trở lại ba má tao 5-10 tuổi. Trời ơi. Rồi lúc đó ông Bảy có thấy cảm giác mà tại sao mình đi không? Rồi để lại mà bị già. Bởi vì hoàn cảnh gia đình đông anh em quá, rồi ba tao lo ăn không kịp, rồi tao cũng buồn, rồi tao đi cũng vòng vòng trong xóm rồi. Chứ không đi xa hả? Không, bị còn nhỏ, rồi tao đi nhổ mạ non lên cao cao vậy, đem lại cho người ta cấy, rồi kiếm cho cơm ăn. Mắt mờ chống gậy nhớ con, nấu nồi bánh tét đêm khi má buồn, con đi còn nhỏ con khờ, em con nó nhớ nhắc hoài tên con. Em út tao bây giờ Thứ là cái bà hôm bữa hả? Là ở lúc ông Bảy đúng không? Nhắc tao hoài, nhắc là anh Bảy đi đâu không gì. Dạ, sớm lên cô bắt nhắc con rất nhiều, chúc con vạn sự bình yên, được nhiều may mắn khi con trở về. Giờ đây gà gáy tàn canh 30, cái này là gì, 30 hả? 30 Tết đến má nhớ con rất nhiều. Cũng hay cả nha, tại vì cuộc sống của ông Bảy hiện tại ra sao thì mỗi bài thơ đều ông Bảy nói lên có lý do của nó hết. Trong đây con thấy một cái bài tuổi 18. Tuổi 18 đây là sao ông Bảy? Tuổi 18 tao bỏ dưới quê, tao đi lên chợ, tao bóc giác bí bầu ở dưới bến Ninh Kiều cho người ta bán, vợ con người ta bán. Là lúc đó là ông Bảy là ba mẹ mất hết rồi hả? Mất hết rồi, tao bỏ quê tao lên chợ, mà lúc đó qua phong trào Mỹ rồi. Dạ. Qua phong trào Mỹ rồi, qua phong trào quốc gia rồi. Dạ. Nên là tao đọc ông Bảy đọc cho con nghe. Trời Cần Thơ một đêm buồn vắng bóng, tôi bước đi nhìn phố thị mưa bay, đời bơ vơ cúi đầu đi lặng lẽ, nhìn mưa rơi như xé nát lòng tôi. Đời làm trai phải chịu nhiều đau khổ, bến Ninh Kiều bóc giác kiếm cơm ăn. Trời về đêm tôi ngủ theo xó kẹt, đêm đông về nằm run cả người, nhìn ngàn sao buồn đời cho số phận, kiếp sống thừa giữa xã hội xa hoa. Tôi lớn lên lúc tuổi đời 18, đêm nay buồn nhớ lại viết thành thơ. Là cái bài này là ông Bảy viết là lúc đó ông Bảy đi bóc cái gì vậy hả? Bóc giác bến Ninh Kiều đó. Đời bơ vơ cúi đầu đi lặng lẽ, nhìn mưa rơi như xé nát lòng tôi. Đời làm trai phải chịu nhiều đau khổ, bến Ninh Kiều bóc giác kiếm cơm ăn. Trời về đêm tôi ngủ theo xó kẹt, đêm đông về nằm run cả người, nhìn ngàn sao buồn đời cho số phận, kiếp sống thừa giữa xã hội xa hoa. Tôi lớn lên lúc tuổi đời 18, đêm nay buồn nhớ lại viết thành thơ. Ủa con ông Bảy lúc trước là ông Bảy ngủ ở đâu? Để ngủ theo xó kẹt. Con trong đây con thấy ông Bảy hồi nãy em đọc ông Bảy ngủ trong xó kẹt nó làm ngủ. Xó kẹt sạp chợ đồ này kia đó. Là bữa đó là ông Bảy không có chỗ ngủ hả? Bị ngủ ở ngoài sợ cảnh sát nó bắt rồi sao. Ngủ trong sạp chợ, ngủ trong xó kẹt rồi. Bến Ninh Kiều là bây giờ đó bóc kia. Bây giờ đó bến Ninh Kiều bây giờ còn đó. Vẫn còn nữa không Bảy? Cần Thơ đó, bến Ninh Kiều đó. Dạ tại vì con không có ranh địa chỉ đó. Bến Ninh Kiều bóc giác kiếm cơm ăn. Ủa là cái lúc đó là ông Bảy đi làm là ông Bảy bóc giác là chỉ có kiếm cơm ăn thôi, ông Bảy không có lương hả? Đâu có tiền bạc thì ai cho ăn,
chỉ kiếm cơm ăn thôi chứ đâu có tiền gì đâu. Là ông Bảy đi bốc vác rồi đó, là người ta chỉ cho cơm ăn thôi. Hồi đó không có bao, rồi người ta đưa cần xé lớn lớn này nè. Dạ. Rồi móc bí bầu Dạ. lên cho đổ trên sạp chợ đó, cho vợ con người ta bán. Dạ. Đêm nay buồn nhớ lại viết thành thơ. Là hôm nay ông Bảy buồn là ông Bảy viết một đoạn cuối nè. Tôi lớn lên lúc tuổi đời 18, đêm nay buồn nhớ viết lại thành thơ. Cái đêm đó ông Bảy buồn, ông Bảy nhớ lại cái tuổi đời lúc 18. Bài thơ ông Bảy đặt là tuổi 18 luôn cả nhà. Rồi cái đêm đó ông Bảy buồn, ông Bảy viết lại thành thơ luôn. Quá hay. Có một cái bản đây nè, hình như là con đã từng nghe qua rồi. Đâu? Cần Thơ Về Đêm nè. Thì tao đọc hình như hoài. là ông Bảy có đọc cho con nghe một lần rồi. Tao đọc hoài cái gì rồi bây giờ ông Bảy đọc cho cả nhà cùng nghe nha, cả nhà và con cùng nghe cái bài Cần Thơ Về Đêm. Cần Thơ đây, Cần Thơ Về Đêm. Bài này mày nghe cho mày nhận xét cho kỹ. Dạ, mày phê bình bài thơ của tao nha. Dạ, ok ông Bảy. Còn cái nào đúng thì khỏi phê bình. Dạ. Cần Thơ về đêm, Cần Thơ tối, đường đi trăm ngã, tôi bước đi không biết về đâu, đời lang thang không nhà không cửa, ước cho đời tươi đẹp như hoa, nhưng không ngờ chìm trong bóng tối, rồi tan dần như ánh mây bay. Tôi từng ngủ nhìn thấy ngàn sao suốt đêm dài, lạnh không ngủ được, manh chiếu rách không che đủ người. Tôi ngu không tìm ra lối thoát, cứ nghèo mãi hai bàn tay không, sống lang thang ngày đây mai đó, như lục bình trôi theo dòng sông Hậu. Trời cho tôi con số không hên, đành cúi mặt làm thinh phải chịu. Bài thơ cái bản này con chưa nhớ. Không, cái bản này hay nhất nè. Cái bản Nhớ Ba Nhớ Má nè, hồi đó ông Bảy đọc con nghe một lần rồi. Vậy hả? Nhớ Ba Nhớ Má nè. Đó, bây giờ ông Bảy đọc cái bài này cho cô chú anh chị và con nghe nha. Vậy cái bài Nhớ Ba Nhớ Má nó hay hơn. Nhớ ba nhớ má, má ơi con nhớ má nhiều, nhớ ngày máy ép cứu nghiền đứa con. Ngày nay con lớn con khôn, tay cầm súng trận lên đường hành quân. Nhớ ngày má tiễn con đi, một đoàn bánh tét ra đi đến giờ. Trên đường con bước con đi, hoa mai bừng nở mấy lần mùa xuân. Giờ đây con có lời thư gửi về thăm má, nhớ thương chừng nào sạch bóng quân thù, là ngày đó con về má ơi. Bởi vì vậy là lúc đó mấy ông cách mạng nữa. Dạ. Ổng la thôi tuổi em bây giờ lớn rồi, bây giờ em đi cầm súng vô làm cách mạng đi. Là mẹ của ông Bảy hả? Cầm súng tôi la không được, bị bây giờ tôi phải đi kiếm đời sống. Tôi cũng còn anh em không có đi làm được, buổi tôi chết rồi anh em tôi không biết. Thành ra tao mới đặt bài thơ này. Là kêu ông Bảy đi cầm súng đi cách mạng hả? Đi lính đó đúng không? Ông nghĩ là đi lính á. Đi theo làm cách mạng là theo làm Việt Cộng bây giờ đó. Chứ không phải đi lính quốc gia. Là Việt Nam hay là nước nào ông Bảy? Lính cách mạng bây giờ nè. Cách mạng bây giờ. Người ta không chịu đi, ta là còn anh em mà không có đi, ngủ chết rồi anh em không biết ở đâu. Người ta không có đi. Đi làm cách mạng bây giờ con biết rồi. Việt Cộng bây giờ đó. Là ông Bảy viết ra cái bài Nhớ Ba Nhớ Má đó hả? Nhớ ba nhớ má. Bây giờ ông Bảy sẽ cho cả nhà tìm hiểu một cái bài viết không có quê hương có ý nghĩa là như thế nào ông Bảy? Thì bị vậy ta không có nhà cửa. Chỉ có hình cong chữ S mới là quê tôi. Hiểu rồi. Có nghĩa hình cong chữ S nó là một cái bản đồ Việt Nam. Thì tất cả ở Việt Nam chỗ nào cũng là nhà ông Bảy hết. Rồi tao đi không nhà không cửa. Rồi ông Bảy đọc cho cả nhà. Không cửa. Thành ra đời tôi không có quê hương, hình cong chữ S mới là quê tôi. Hận tình đi bốn phương trời,
lên rừng xuống biển đi tìm lãng quên. Ở nhà quan kế xe lửa đi lượm chai mũ dài theo mé biển để bán kiếm tiền mua gạo. Tối nhìn trăng sáng nỗi buồn nhớ em. Cà Ná nay tôi trở về tới cầu Án Hữu qua cầu Mỹ Thuận. Sông Tiền sông Hậu xa lâu, tuổi già gần chết tìm về năm xưa. Về ngồi bắn đá Ninh Kiều, tình yêu sông Hậu đâu còn em ơi. Dạ. Bây giờ trước tao có yêu con nhỏ đó tên con Diễm. Rồi cái nó không có thương tao. Dạ. Rồi tao bỏ, tao đi rồi đi tùm lum đó. Thành ra tao đọc lại: đời tôi không có quê hương, hình công chữ ếch mới là quê tôi. Dạ. Hận tình đi bốn phương trời, lên rừng xuống biển đi tìm lãng quên. Ở nhà quan kế bên xe lửa đi lượm chai mũ dài theo mé biển để bán kiếm tiền mua gạo. Tối nhìn trăng sáng nỗi buồn nhớ em. Cà Ná nay tôi trở về tới cầu Án Hữu qua cầu Mỹ Thuận. Sông Tiền sông Hậu xa lâu, tuổi già gần chết tìm về năm xưa. Về ngồi bắn đá Ninh Kiều, tình yêu sông Hậu đâu còn em ơi. Có nghĩa tao là giải phóng tao có về quê hai lần. dạ. Về Có nghĩa là ông Bảy thương đó nhưng mà không chịu nên ông Bảy buồn Bảy đi. Ông Bảy bỏ quê ông Bảy đi. Đâu Bảy có đi, nhà cửa gì đâu. Dạ, rồi ông Bảy viết lại là ở nhà hoang gần xi lửa. Rồi Dạ. đi lượm chai mũ. Thì đúng rồi, cả nhà gần xi lửa nè. Ở sau đây có xi lửa nè. Rồi đi lũ dài chai mũ dài theo biển. Dạ. Kiếm tiền mua gạo. Dạ. Đây bây giờ ông Bảy tặng cho cả nhà một bài nữa rồi nghỉ nha, tại vì nhiều quá giờ ông Bảy đọc thì không có hết đâu. Bài gì ông Bảy? Quay cuồng phim nhớ lại đời tôi. Rồi bây giờ mời cả nhà. Quay cuồng phim nhớ lại đời tôi Là ý nghĩa nó sao ông Bảy? Ý nghĩa là mình cũng như quay trở lại cuộc đời của mình hồi đó làm sao vậy đó. Cũng như mình nhớ lại vậy đó. Dạ. Nhưng mà mình đặt quay cùng phim nhớ lại đời tôi. Dạ. Quay cùng phim nhớ lại đời tôi, ánh trăng mờ bên đống lửa hồng. Tây viên buồn nay tôi nhớ lại, thời gian dài thấm thoát qua mau. Quay cùng phim nhớ lại đời tôi, sống những ngày đạn bom tàn phá. Tuổi còn trẻ vào tù ga khám, yêu em trong chiến tranh lửa đạn. Giải phóng rồi tình cũng vỡ tan, nay tôi sống bơ vơ một mình. Vui rừng núi với hoa bừng nở, và vui cùng khỉ nhảy trên cây. Dành nón lá viết chữ nhớ em, tay cầm cuốc sạc cỏ tỉa đậu. Bẻ dâu rừng ăn cho đỡ đói, nằm nghỉ trưa dưới gốc vàng vè. 50 năm vàng vè rụng ve rụng rãi, tôi bền lòng thương mãi yêu em. Dạ, hay quá. Ở trên cái cuốn vở này cả nhà thì tất cả bài thơ khi mà ông Bảy về căn nhà hoang này ông Bảy ở, ông Bảy nhớ lại, ông Bảy viết. Cái này thì tự suy nghĩ ra ông Bảy viết thôi nha cả nhà, chứ không có ai chỉ hay là ai dạy ông Bảy cách viết đâu nha. Ông Bảy như ngày xưa rồi ông Bảy sang sao rồi á, rồi ông nhớ lại rồi ông cầm cây viết, ông tự ông ghi. Cái xuống này xem như là một cái kỷ niệm đời xưa. Nói chung là trong đây rất là nhiều thơ luôn. Bây giờ mà nếu mà đọc hết cho cả nhà nghe á thì ông đọc không có nổi đâu cả nhà, tại vì ông Bảy lớn rồi, giờ đọc không hết. Với lại ở trong đây có nhiều chữ ông Bảy đọc á, ông Bảy ghi á, thì em cũng hơi khó đọc một xí, tại vì kiểu chữ ông Bảy viết thì ông Bảy nhớ, ông Bảy đọc được. Bây giờ cả nhà xem nha, rất là nhiều luôn đó. Nếu mà cái này mà kêu ngồi đọc là đọc hết là đọc không nổi cả nhà. Em chỉ đọc qua mấy bài cho cả nhà, cho mấy cô chú anh chị nghe và nêu cảm nghĩ lại thôi, chứ còn nếu mà đọc hết đó, đây là hết.
tới là hết cả nhà. Nó được hơn một nửa cuốn vở luôn á. Đây nè, được cỡ đây luôn nè. Còn dưới đây nó là hết cuốn vở đó. Rồi ông Bảy cứ giữ lại cái này nha, làm kỷ niệm nha. Đó, quá hay luôn. Cho ông Bảy một tràng cho vỗ tay nha. Cô chú anh chị nghe thì cho Viên xin một like cho ông Bảy. Vậy hả? Dạ, là hồi đó ông Bảy học lớp mấy các bạn nghỉ? Học hành gì đâu, cũng như không có học vậy chứ. Là ông Bảy không có học luôn hả? Kêu mấy thằng gia đình nó có ăn, ăn rồi nó đi học đó. Mình kêu nó chỉ cái mình mà mò lần mò viết rồi tới lớn này mình cũng viết chữ thôi chứ. Mò kêu bằng mấy chục năm rồi. Là có nghĩa là mấy người biết chữ chỉ lại cho ông Bảy. Chứ ông Bảy không có học hả? Không. Trời ơi, sớm giờ con tưởng ông Bảy học không à. Đâu, học hành gì. Là người ta chỉ ông Bảy viết chữ, chỉ ông Bảy đọc luôn. Trời ơi, hay cái vậy. lần nữa mà biết chứ có gì đâu. Rồi từ nhỏ rồi tới lớn này mấy chục năm rồi, làm sao mình không học biết chút đỉnh chữ được. Dạ. Vậy con sớm giờ con cứ tưởng là ông Bảy chứ có đi học chứ. Có học khiết gì đâu mà học. Hàng chi hôm nãy ông Bảy kêu là không có học hành gì hết ấy, em cũng hơi thắc mắc cả nha. Hôm nãy con cũng hơi thắc mắc, ông Bảy kêu ông Bảy không có đi học. Cái kêu ủa, ông Bảy không có đi học mà sao ông Bảy viết được chữ, ông Bảy đọc được chữ ta? Tao có vô trường làng một lần. Dạ. Nhưng mà vô có mà một năm rồi nghỉ rồi cũng như có học cái gì đó. Trường làng á. Trường làng á hả? Trường ở xóm nó dạy đó. Thầy giáo hồi đó còn bận quần cột, bận áo thun rồi dạy. Mấy ổng cũng đâu có biết chữ nhiều đâu. Dạy ở trong làng trong xóm người ta mở cái trường làng dạy cho biết con nít biết chữ rồi. Mà tao học có 1 năm rồi cơm không có ăn rồi tao nghỉ. Lúc đó ba tao còn sống.